Tôi là Nguyễn Minh Phước, còn đây là Lê Trung Kiên. Hôm nay xin demo về sản phẩm Mobile Robot Chatbot hỗ trợ thủ tục giấy tờ hành chánh. Và sau đây là màn demo của chúng tôi. Nice to meet you. Please choose Vietnamese or English language. Hello. Do you need any more help? Can you speak Vietnamese? I also speak Vietnamese. Switch down. Do you need any more help? Rất vui được gặp bạn. Chọn ngôn ngữ tiếng Anh hoặc tiếng Việt. Tôi muốn gửi tài liệu cho tự động hóa. Chèn tài liệu vào khe dưới tự động hóa. Rất vui được gặp bạn. Tạm biệt. Tạm biệt. Tạm biệt. Giới thiệu về khoa kỹ thuật cơ khí. Vui lòng xem video để biết thêm. Trường Đại học Kỹ thuật Công nghệ Cần Thơ là một trường đại học lớn